zucchini. Thì đầu tiên mình làm là phải cởi giấy. Ok. Và vứt đống này ở đây. Hello, chào mừng các bạn đã quay lại với channel của mình. Hôm nay là một ngày cực kỳ nắng đẹp và mình lại quay trở lại với một chủ đề cực kỳ ngẫu nhiên. Thì dạo gần đây mình có lên mạng rất nhiều. Các bạn biết mà, không làm gì thì lên mạng thôi. Mình có lên mạng, sau đó thì mình có lướt thì tự nhiên thấy một tin là store mà bán cây cảnh ở bên này nó sale ấy. Và mình đã tìm thấy một chỗ gọi là Plant Collective. Nó sale một cái bundle, nó khoảng 6 cây, 6 loại cây. Nhà mình cũng khá là thiếu sức sống, tại vì đi làm thì cũng không có thời gian chăm cây. Và bây giờ ở nhà thì có thời gian nhiều hơn. Thì mình muốn chăm một cái gì đó. Mình muốn nuôi chó nuôi mèo nhưng mà kiểu cũng không thể trong cái thời điểm này. Thì mình muốn chăm một cái gì đó. Nhà mình cũng nó bị không có cây nên là nhìn nó khá là bị thiếu khí. Nên là mình ở nhà nhiều thì đầu óc mình cũng trở nên điên loạn luôn rồi, tại vì nó không có sức sống. Mình đã order khoảng tầm 1 tuần trước, thì hôm nay hàng đã đến. Trước khi xuống nhận đồ thì mình đã quyết định đi mua chậu cây, vì người ta sẽ chỉ ship cho mình cây chứ người ta không ship cho mình đất trồng cây hoặc là chậu trồng cây, nên mình phải tự túc. Và đây cũng là lần đầu tiên mình tìm hiểu về việc trồng cây. Mình sẽ không bao giờ nghĩ là mình sẽ trồng được cây, kể cả như kiểu ai mà tặng mình hoa là mình cũng sẽ không nhận ý. Tại vì mình nghĩ là mình không phải là một người giỏi chăm hoa, nuôi hoa và tưới nước. Nhưng lần này mình đã chọn mua succulent, là một loại hoa, mình nghĩ Việt Nam nó gọi là hoa đá. Nó kiểu là một giống xương rồng ấy, nhưng nó là những cái loại hoa này thì nó không cần chăm sóc quá nhiều, không cần quá chú tâm vào việc phải tưới nước các thứ. Nó sẽ cần phân bón của loại succulent đấy, và nó không cần thiết phải ra ngoài ánh mặt trời. Tại vì những loại cây đấy thì nó sẽ rất dễ bị cháy lá khi mà ra ngoài ánh mặt trời. Mình cũng đã tìm hiểu rất nhiều về loại cây này thì mình quyết định mua, tại vì nó cũng dễ chăm sóc. Và thứ hai là hình như nó đang là một cái trend nào đó mà có xương rồng trong nhà, mình cũng muốn thử. Nên là mình đã order một cái bundle 6 cây. Thì người ta sẽ tự chọn cho mình ngẫu nhiên tất cả các loại succulent khác nhau ở trong đấy. Nhưng mình lại không chọn xương rồng, vì lần này mình nghĩ là mình mới nuôi cây thôi ấy, nên mình sẽ chọn đúng một loại cây thôi để cho dễ nuôi và cho dễ tìm hiểu. Các bạn hãy cùng mình đi mua chọn cây nha. Mình đã lấy được rồi, có đủ 6 lọ. Đây là đường phố, và kia là cái hàng rất dài để lấy đồ. Bây giờ thì đi về thôi các bạn. Tại vì cái hộp cây mà hôm trước mình order và mình đi lấy thì nó to hơn so với cái cây mà mình đã order, nên bây giờ mình lại phải tụ ra một cái dollar store để mua những cái chậu nhỏ nhỏ hơn. Mấy cái chậu trước mình mua đắt quá rồi nên mình không muốn mua lại nữa. Mà trong cái thời gian này rất khó để đi exchange hoặc là refund ý. Ok, bây giờ bắt đầu chơi chắn và đi thôi. Nhưng mà một điều rất vui là hôm nay trời cực kỳ đẹp luôn. Ok, mình cũng vừa khử trùng xong rồi thì đến bây giờ là đập hộp. Gọi là đập hộp thôi chứ là đập túi ni lông. Lại mua giấy vệ sinh. Mình đã mua được lọ cây này, chắc là mình đã đặt một chậu cây màu trắng. Tại vì mình thấy nhà mình màu trắng thì nó sẽ hợp hơn ấy. Nhưng khi về đến nơi thì nó lại không có cái lỗ, những cái lỗ như thế này ở dưới đít chậu cây. Mà cái loại hoa succulent này thì khi mà mình tưới nước thì đất cần được sự thông thoáng và cần nước nó chảy nó ra ấy, chứ không nên để đất nó bị uống nước, vì như thế thì sẽ giết cây mất. Vì cái cây này là một dạng xương rồng mà. Mình sẽ cho các bạn xem cái chậu màu trắng mà mình đã mua nhá. Đây là cái chậu màu trắng, nhìn cũng khá là xinh nếu mà mình để ở trong nhà. Nhưng mà đây là cái chậu màu nâu mà mình vừa đi mua, mới mua hôm nay thôi. Còn cái chậu này mình mua từ ngay sau khi mình order cây rồi ấy. Đấy là cái thứ nhất mà mình cần mua, đó là chậu cây. Cái thứ hai mình cần mua đó chính là đất trồng cây. Mình lúc đầu mình đã nhầm, mình nghĩ là mình sẽ
mua phân bón là fertilizer, nhưng mà không, mà thứ mình mua thì sẽ chính là potting mix, đất potting mix cho cactus, palm and succulents. Cái bịch này đằng sau nó cũng có đầy đủ hướng dẫn, và nó hướng dẫn là mình phải chọn cái loại pot ấy mà nó có cái drain hole thì nó sẽ thoát được nước ra khỏi đất, thì nó sẽ không giết cây. Cái thứ ba mình mua, tại vì đây là lần đầu tiên mình làm vườn, cũng không gọi là làm vườn, gọi là tự trồng cây đi, thì mình mua cái này tại vì mình thấy nó cũng khá là cute. Tiếp là găng tay trồng cây. Mình cũng định dùng găng tay rửa bát rồi, nhưng mà nhìn nó mất thẩm mỹ, với cả nó to hơn tay mình nên là trồng cây cũng khá là khó. Nên là mình mua cái này để mỗi lần trồng cây là nó sẽ có dụng cụ riêng để trồng cây. Các bạn thấy không? Ở nhà mình kiểu chỉ có tiêu tiền thôi chứ có làm gì đâu. Các bạn tin là mình đã ở nhà 2 tháng rồi không? Yeah, 2 tháng rồi đấy. Ai mà không biết chứ mình thành con điên từ lâu lắm rồi ấy. Ok, và tiếp theo là tại vì mình thấy cái này có quá là nhạt nhẽo nên là mình đã mua thêm bút để vẽ thêm. Kiểu cái này không cần thiết thôi. Next, trồng cây mà cũng đầu tư phết. Mong là cây không chết. Mình chưa trồng bao giờ nên mình không biết là mình có duyên với trồng cây hay không, nhưng mình biết là mình không có duyên với việc nuôi hoa. À đúng rồi, cái này là để khi mà cây chưa lớn, và cái to như thế này là để khi mà cây đã lớn rồi thì mình sẽ chuyển sang cái này. Quá chuẩn, kiểu một mũi tên trúng 2 đích. Mặc dù tốn 2 lần tiền. Mình sẽ đi xuống nhận cây. Mình cứ nghĩ là nó sẽ gửi cho mình cả một cái hộp to đùng như thế này. Có thể đất nó sẽ rơi hết ra sàn nhà ấy, nên là mình sẽ mang ra ngoài ban công trồng. Ôi chứ rồi mình mua của trẻ con hay sao ấy? Sao nó bé thế này? Kiểu nó không hết tay mình luôn. Chật quá. Thảo nào nhìn nó cute baby. Thế cái của người lớn cũng đúng là màu xanh là cây mình không thích, thế nên mình chọn cái này. Ôi mẹ ơi, thôi ra nhìn vẫn xinh. Ok, ấn tượng đầu tiên của mình là người ta cho rất nhiều xốp. Wait. Này, mình sợ nhất là sợ tiếng xốp kêu kiểu mỗi lần mà ai hoạt động đến xốp là mình sẽ nổi ở da gà. Chỉ ngay bây giờ mình đang nổi ở da gà luôn này. Bao giờ mới lấy hết những cái đống xốp ra đây. Ok, mình sẽ lấy một cái cây đầu tiên ra. Nhìn sâu hỏng cây. Wow, người ta bọc cũng kỹ phết mình nha. Wow, xinh á. Wow, mình không biết cái loại cây đó là loại cây gì luôn. Nhưng mà tí nữa mình sẽ cho các bạn một cái tip để biết cách trồng cây và biết nhận biết đây là loại cây gì. Cái khoảnh khắc này ý, mình cảm giác kiểu đập hộp vui dã man ấy, còn vui hơn cả việc đập hộp Sephora ấy. Ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu thử. Mình có nên ra ngoài. Mình có 2 cái khiên và cái này của thần Poseidon. Mình sẽ cho các bạn xem cái tip mà trồng cây mà mình nói từ nãy giờ nhá. Mình biết đến một cái app trồng cây khá là thú vị. Thì đây là cái app mà mình đã tải. Nó được gọi là Blossom. Đây cũng là lần đầu tiên mình mở cái app thôi, nhưng mà mình thấy nó hướng dẫn cũng khá là hay ho ấy. Thứ nhất là snap a photo to identify the plant. Tiếp theo là explore the plant care guide. Nó có care guide luôn nha. Có nghĩa là nó chỉ cần nhìn nhận qua hình ảnh là nó biết đây là loại cây gì, và nó sẽ đưa cho mình các cái hướng dẫn để nuôi nó nghe ý. Get timely care reminders. Những bạn nào mà lười trồng cây thì các bạn sẽ được cái app này nhắc nhở là bao lâu thì sẽ phải tưới nước một lần, hoặc là chăm bón như thế nào đấy. Với tất cả các loại cây mình nghĩ như vậy. Step 4 là become a plant guru. Identify plants and set care reminders without limits. Step 4 là đóng tiền. Không, nhưng mà bây giờ mình sẽ thử try free trước, vì mình cũng không biết là cái app này nó sẽ như thế nào. Monthly là 9 đô 49 một tháng. Còn theo năm sẽ là 26 đô 49 một năm. Nhưng mà thôi, mình mới dùng ấy nên mình nghĩ là mình cứ trial trước đã. Nếu không thì mình sẽ subscribe sau. Ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu thử identify những cái plant này nhá. Camera.
Bây giờ mình sẽ thử em mà kiểu nhìn đặc sắc nhất trong cả 6 em nhá. Ok, let's do this. Ok, hay quá à. Thực sự là hay ho đấy. Ra rồi các bạn ơi, ra rồi. Em này tên là Echeverria, mình không biết đọc. Blue Curls. Wow. Okay, tiếp theo mình sẽ tìm hiểu những em màu tím trước nhé. Hay ho ghê. Ra rồi, em này tên là Molded Wax Agave. Là một dòng họ của nha đam á. Wow, thực sự là rất nhiều nên mình nghĩ là mình sẽ tự đọc. Tại vì các bạn sẽ không muốn mình ngồi đây lại nhại về vấn đề plan này, plan họ đâu. Những cái loại màu tím này nó sẽ full sun, nó cần ánh nắng mặt trời. Mình cứ nghĩ là những cái loại cây xương rồng này nó sẽ không cần thiết lắm ý, chỉ sợ nó cháy lá thôi. Nhưng mà thực ra nghĩ lại xương rồng là ở sa mạc mà, thì nó phải có ánh mặt trời. Thấy không? Nhãn mình nhiều lúc nó cũng không hoạt động đúng cho lắm. Ok, đấy là xong. Đi trồng cây thôi. Ok, bắt đầu làm nha. Mình sẽ lấy cái đầu tiên là em đầu tiên mình ghi nha. Ở đây người ta sẽ bắt đầu tổ chức những cái bữa tiệc đặt công các bạn. Kể từ cái ngày mà quarantine thì mình đã thấy hôm nào cũng mang đồ điêu xoong chảo ra đặt công để chơi với nhau. Mày gãy mất lên luôn. Máy ảnh của mình thì hết pin. Mình thì đang trồng cây. Và Toronto lại đang having a party. Ngày nào cũng vậy thôi. Tầm 7:30, 8 giờ là lại thế này. Cũng vui phết. Nhưng mà hôm nay có vẻ to hơn mọi hôm. Mình tiếp tục trồng cây thôi. Ok, bắt đầu tưới nước thôi. Mình sẽ tưới bình tĩnh thôi nha. Ok, tưới nốt 5 em này nào. Mình có phát minh ra được những cái đế để đường bên dưới những cái chậu hoa này, để khi mình tưới nước thì nước sẽ không bị dây ra hoặc là chảy ra những đồ nội thất màu trắng của mình. Mình viền thành những vòng tròn như thế này và mình cắt nó ra thành 6 miếng nhỏ gọn vì mình muốn nó nhỏ gọn nhất có thể mà. Và các bạn nhìn thấy đấy, bạn sẽ để như thế này. Ta-da! Ok, chắc là mình kết thúc cái vlog này ở đây thôi. Mình cũng phờ phạc và mệt mỏi lắm rồi. Cảm ơn các bạn đã xem hết cái video này. Và mình sẽ để cái link mà mình mua cây ở phía bên dưới. Mình cũng sẽ để tên cái app mà mình sử dụng để nhận biết cái loại cây này ở phía bên dưới phần description box nha. Nói chung mình sẽ để tất cả mọi thứ ở bên dưới cho các bạn xem. Nếu các bạn có nhu cầu mua cây, khi mà mình tìm kiếm mua cây ở bên Toronto, Canada,
Còn những thành phố khác thì mình cũng không biết, nên là hoặc là những cái thành phố khác là sẽ có những cái business khác mà cũng làm về cây như thế này. Còn riêng mình thì mình chọn Plant Collective. Mình sẽ order thêm nhiều cây hơn và update cho các bạn tình hình của các em bé này qua Instagram story, hoặc có thể mình sẽ làm một cái video khác khi mà mình unbox những cái loại cây khác và mình sẽ update các em bé này nha. Bye bye, thank you for watching. Để quên không show cho các bạn là mình sẽ trang trí nhà như thế nào, thì mình sẽ tạm thời, mình nghĩ là mình sẽ để trên cái kệ này. Chính vì thế mình mới phát minh ra cái để bên dưới để cho nó đỡ bị bẩn cái nội thất của nhà mình ý. Thường thì ánh nắng mặt trời nó sẽ chiếu từ phía bên này vào, nên là để bên này thì nó cũng sẽ không ảnh hưởng lắm. Nhà mình hướng Nam nên là mình cũng không lo lắng về việc ánh mặt trời lắm. Tại vì mặt trời mọc đằng Đông lặn đằng Tây, hay mặt trời mọc đằng Tây lặn đằng Đông mà. Ok, hết rồi. Bye, thank you.